Xin chào cả nhà, hôm nay mình sẽ review em DJI Nano. Nano đúng không anh? Nano Con này anh mua nhiêu tiền? 8 triệu 6. 8 triệu 6, bản 128GB đúng không? Okay. Đây là hộp của em nó này, mới full box luôn. Phụ kiện này. Đó. Phụ kiện này dùng chung hệ sinh thái với lại của Action 4, 5, 6 đều được hết nha, hoặc là pocket đều dùng chung được luôn. Ok, và nó có thể xài chung mic DJI Mini được luôn, Mini 2 hoặc là Mini mic 3 đều được. Mic 3 có cho ta, mic 3 có rồi. Ok, mình bạn thao tắt nha, tắt cái mic nè. Rồi, mình sẽ test review em chất lượng này nha. Đồng thời mình để 4K, mình để chất lượng cao nhất nha. Nó, chất lượng của nó là tối đa của nó là 4K 30 fps. Cái này nó không có khói đường chân trời, nó chỉ có khói này là cao nhất nè, cái góc của nó này, cái góc không bị không cong là đi warp này. Còn cái góc mà tối đa của nó là góc này nó báo là khẩu độ 13mm, tiêu cự chứ, tiêu cự 13mm. Còn các bạn, ví dụ như các bạn muốn ở trong xe đúng không, bạn để trong xe bạn muốn góc nó rộng thêm thì các bạn tắt cái chống rung đi đó, tắt cái chống rung rồi nó sẽ góc nó rộng hơn rất là nhiều, nhưng bù lại nó sẽ cong nha. Mình quay vlog hàng ngày thì mình để natural white thôi, hoặc là standard reward thôi. Đó. Mình thích cái natural white. Ok, đó, mình để chất lượng. Qua đây mấy cái thông số khác thì nó bao gồm này là nó chống chuyển động motion blur, chuyển động mờ. Bình thường để daily không, anh không xài cái này thì mình cứ để cái này thôi ha. Anh nói xài nét thì mình cứ để thôi, mấy thông số khác. Còn một mình để tự động nha. Bên chống ồn của nó, chống ồn thì anh đừng có để cao, anh để cao nó méo tiếng của anh đó. Nó bị méo tiếng, anh đường để standard thôi. Để cao này khi anh ra đường gió đường đồ á, để cao thôi. Ok, mình sẽ đi quay test trước nha. Đây, một cái tripod như thế này. Đương nhiên màn hình này nó được cái là nó rời, nó tách rời như thế này nè các bạn. Nó vừa selfie rồi các kiểu luôn. Bên này là cái Pin pin con này đâu tách rời được đâu đúng không? Cắm sạc đốc, nó là cái đốc luôn. Cái đốc Nó không nó phải có bóp chứ. Bumi đâu. Thẻ nhớ đấy. Thẻ nhớ về là cổng sạc chung một chỗ. Bóp vô thôi hả? Em ấn nhẹ cái là okay. Đơn giản đó. Vậy thôi hả? Thế thôi. Không phải có đẩy lên chứ. Đột cái là xong. Xong. Thôi, đi quay test chất lượng video lên xíu. Rồi, xin chào cả nhà. Hôm nay tiếc là hôm nay là không có nắng. Nè, các bạn thấy trời không có nắng nhiều hết. Nó hơi mây mù nên là hình ảnh chắc chắn nó sẽ không có đẹp như những ngày nắng rồi. Nha. Bây giờ mình sẽ đi quay test review, mình đi bộ và mình sẽ chạy nhanh một chút xíu để mà coi thử cái khả năng chống rung của nó như thế nào nha. Rồi, ok. Xin lỗi các bạn nha, hôm nay ho hơi bị nhiều. Mấy này ngủ điều hòa quá. Ho hành cả tuần đây. Đấy. Rồi, biển số xe, độ nét, đồ cây lá như thế nào. Rồi, mình chạy
Mình sẽ chạy bộ một chút xíu nha. Chạy bộ. Đây, mình đang chạy bộ để mà test cái chống rung của nó. Đang ở trên đường Âu Cơ với lại Lê Trân. Hôm nay là Nha Trang ngày 8 tháng 8, ngày nhiêu ta? Ngày 16 hay sao? Ngày 16 năm 2022. Có cái cây kìa. Tới review cái coi. Lá cây. Rồi, mình quay ngược lại cái tuyến đường nãy nha. Con này tiện được cái chỗ là màn hình rời các bạn. Đây, màn hình rời. Thích cái chỗ phần màn hình rời đây. Cái gì nó giống như con Mini gì Action 2 vậy, nhưng mà con này nó nhẹ hơn, nó nhỏ gọn hơn. Và cái con này thì mình thấy thường xuyên người ta dùng để mà gắn vô mũ gao đồ ấy, nó nhẹ các bạn, hồi gắn vô ngực nó nhẹ hơn rất là nhiều. Ok. 8 triệu mấy mà cho con này thì nếu mà các bạn mua mà Action cao Action á thì nó sẽ tương đương giá với con Action 5. Và chắc chắn thì đương nhiên thì chất lượng hình ảnh thì nó sẽ không bằng Action rồi các bạn, bởi vì nó phần cứng trên cơ lý thuyết là phần cứng nó đã thua Action rồi, làm sao mà chất lượng hình ảnh bằng được. Con này nó thiên về cái độ tiện dụng, về làm vlog đồ các kiểu á. Nhỏ gọn nhẹ. Rồi, ok, này ở trong một cái vùng tối nè. Cái khúc này thấy nó rất là tối. Mình lên hình mình thấy cũng rất lên tối mà thấy vô trong này tối mà thấy lên bằng nét này. Nét đẹp. Rồi, ok. Nó có một cái hay nữa là trên này nó có báo pin của cả hai thiết bị luôn này các bạn. Bạn thấy không? Pin của bản thân nó với lại pin của cái thân nó luôn, cái body nó luôn nè. Ok. Rồi, cảm ơn cả nhà đã coi video đánh giá nha. Bye.